in Tra Vinh province. And today we're going to explore the unique features of Tra Vinh cuisine, how it is different from other regions of the Mekong Delta. Coming up as part of the Tra Vinh gastronomic expedition, I will go north to Co Ke district to check out dừa sáp, a type of coconut unique to the area. Then I will travel back near the main town to learn how to make chang, a well-known rustic rice paper at Linh Hoa district. Next, it's worth to enjoy a different savory version of bánh tét in Co Ngang district. Then I will head south to Duyên Hải coastal district to try some local sea and mangrove forest delicacies. So let the food journey begin. Khmer people in Tra Vinh account up to some 25% of the Khmer population in Vietnam. As a result, Khmer culture has become a part of Tra Vinh's identity. Khmer temples are very well known in the south of Vietnam. Some of them are even recognized as national historic sites. Now, although many were renovated recently, you can still easily recognize these temples by their distinctive arcing dome and the yellow color, very eye-catching. Most Khmer boys will spend time in a temple at one point in their lives. Inside the pagodas, they learn from languages to the Buddha philosophy. I've also learned something about Buddhism visiting this place. I have read some documentaries which say a long time ago a Khmer monk brought a seed from Cambodia to Vietnam. Now, whatever the reason, may be due to genetic mutations or adaptation to new lands, new weather conditions, this seed has now become a local specialty, a unique fruit of Tra Vinh province. Các con ơi, các con thích ăn dừa sáp không? Dạ. Thích hả? Thế thì bây giờ đưa chú đi ăn cùng được không? Đi nha. Let's go now. I follow the Khmer kids to a village in Co Ke district, a place which is said to have most dừa sáp, or literally wax coconut trees in Tra Vinh province. Chào chú ạ. Rồi, chào ngươi. Chú ơi, đây là dừa sáp của mình. Đây dừa sáp, chú đang chuẩn bị bẻ dừa sáp. À vâng. So this is the specialty, the fruit that I was talking about. In Vietnamese, it is called dừa sáp, which is translated literally into wax coconut. It is known widely in the world, though, as with the name macapuno. And why it is called wax coconut in Vietnamese, we're going to find out. Pretty big, and yellow. You see that? A wax coconut looks no different from other coconut varieties. That is until Mr. Formy removes its shell. Inside is an aromatic and butter-like flesh that resembles a type of waxy pudding. Cái cùi này thì kể cả khi chín nữa thì nó cũng vẫn mềm như này hả chú? Cái này nó càng chín nó càng mềm. Càng chín lại càng mềm. Và cái cơm nó càng dày. À. Đó. À thế ạ. Càng mềm và càng dày. Và nước của nó là càng ít lại. Nó không ngọt như là cái dừa kia lắm á. Nhưng mà nó rất béo. Nhưng mà vâng, nó rất ngậy. This almost feels like butter. Seriously, it does feel like butter. Này, ăn thử. Ăn thử không? Mình chế biến lại chứ. À, mình vẫn còn phải chế biến nữa đúng không ạ? Mình chế biến nữa. Because of the thickness and the waxy consistency of the coconut pulp, the fruit is hence called wax coconut. The thickness is due to the high oil content of the fruit, and its buttery flavor is great for a local-style milkshake. Chú ơi, bây giờ mình cho những cái thứ này vào để làm như thế nào? Chế thì trước hết là mình để đường cát vô. Thứ hai nữa là sữa. Mình để vào rồi mình trộn cho nó thấm đều một cái. Vâng. Đậu phộng luôn. Vâng. Để cho đều. Rồi. Rồi.
Rồi mình bỏ. Ăn được rồi đó. Thôi, cái này đẹp. Ok, quay. Cái trái dừa này nói chung đi thì nó có cách đây cũng mấy chục năm rồi, năm 1924. Ui, thử ạ. Nhưng mà tới nay thì nó đã phát triển mạnh tại huyện Cầu Kè. Cháu thấy món này ngon này mà cháu muốn mang ra Hà Nội để trồng cơ. Vẫn được nhưng mà cái tỷ lệ nó thì nó thấp hơn rất là xa. Mấy đứa ăn ngon không? Ngon. Được không? Thích không? Thích. You know, one of these coconuts costs about 20 times more than a normal coconut, and now I can truly understand the value why it costs so much. The weather here is just incredibly hot, and that's why this right here, rapid roll, is one of the favorite dishes of people in this area. Just like that, so good. The other type, you will have to wrap it, roll it, and eat it yourself. You put a piece of meat in there, put some noodles in there. Make sure to put a lot of vegetables in here because this is what's going to help you survive the day in this hot weather. And voila! Bon appetit! Vietnamese wrap and rolls are full of fresh ingredients. We have a touch from the sea and many other ingredients available in the Delta. Sounds simple, but the hardest part is making the rice paper. Luckily, we all will not have to make it because there are villages dedicated solely to rice paper making. And here I am at a rice paper craft village. Have you ever seen so many rice papers before? For me, never. Phơi này thì mình phải để bao lâu mới được anh? Phơi này thì cũng để cỡ sáng cỡ 7 giờ sáng là cỡ 9 giờ là đem ra phơi. lên. Among 70 households that produce rice paper in Tra Vinh ward, only a few keep the manual techniques. There is a reason why these families go through all the trouble. Handmade traditional rice paper is much thinner and hence much easier to eat compared to the machine-made ones. Mrs. Beba does not remember how many sheets of rice paper she has made in her 30 years of working this family trade. Each day, she produces hundreds of perfectly thin rice papers. Looks like a piece of cake for her, but not for me. Khi mà cô cho vào đây như thế này thì làm sao biết là thế nào là vừa? Nó vừa đầy tới cái miệng cá. Này. Cô bây giờ cô cho cháu làm thử một cái nhá. Rồi đó. So I think I watched her quite carefully while she was making this. I think I remember the steps. Right, carefully spread this out. I think I might have too much powder here. Ôi, chỗ này nó bị dính rồi cô ơi. Chờ bao lâu thì được hả cô? Nó lên thôi, đó lên thôi gì được rồi đó. Lên hơi này là được rồi. Rồi bỏ cái nắp ra. Cái tay bên đó chấm là chấm cái miếng bánh nó mới lên. Chấm vào đây à? Cái tay đó chấm vô. Rồi mới thổi. Chấm Chấm vô mình thổi. Mình vừa chấm vô cái mình vừa thổi cái nó không có nóng, nó gì á. Chấm đại, vừa chấm vô cái thổi. Cái vít lên nè. Cái này mà nghề không có nghề á là vô chán đâu có được. Nóng lắm, thổi.
Ồ, hơi bị rách mất rồi. Được đây phải không ạ? Được rồi, kệ đi. Cái chỗ này. Nó đừng cái tay ngay đó. Oh, that was stupid. Tra Vinh village in Nhị Trường district is known for bánh tét. Now coming here you will find one thing that is very special. That is people here make bánh tét all year round. So this is going to be the place that I'm heading to next. Bánh tét is often enjoyed during the Tet holidays. And this all-year-round bánh tét is not so different from its Tet counterpart. Rice quality and stuffing seasoning are the keys to a delicious bánh tét in Tra Vinh village, Cầu Ngang district. At this highly bánh tét workshop, the taste is preserved strictly for more than 80 years now. Phúc, a 24-year-old girl, is now the heiress of the workshop. Không biết là ở Trà Vinh này thì bánh tét có cái điểm gì đặc biệt mà khác so với cả các vùng khác không Phúc nhỉ? Mình dùng nếp sáp, một loại nếp đặc sản, nó có cái độ dẻo và độ thơm rất là cao. Bánh tét chả cu này mình còn ăn phối hợp với như là thịt kho, tôm khô, rồi dưa kiệu, dưa món. Mình thấy là Phúc để ở đây đang... Thì em đang làm cái nhân bánh. Cho nhân bánh, sau đấy gói lại. Dạ. Bánh tét or tet cake is a very popular dish all over Vietnam, but each region has its own way of making the cake. Here in Tra Vinh, people have a taste for very strong flavors, so bánh tets here are also made of ingredients which have very strong flavor. Now, not only do these taste good, they are also a masterpiece of art by themselves. Why do I say that? Because it is just a simple joy to watch these people work and how they've honed their skills to perfection. Just look at how they are working right now. It is a piece of art, and I'm not joking. Guess how many bánh tét fit into one pot? Have you made your guess? Well, the answer is there are 100 cakes in a batch. Let's steam them now. And now, all we have to do is wait 9 hours, and then we'll get some yummy tet cakes. So every hour and a half, you have to go and check on the cakes here. Wow. Wow, the smoke. Ui, khói quá. Phúc ơi, Phúc kéo hộ mình một cặp bánh lên với. Wow, the smoke is so bad. I'm literally crying over here. This must be really good. That's why I'm crying, right? Okay, so you can see here how the colors have changed, and I think this looks quite at the level of ready to be eaten. Cái này đã được chín được chưa? Cái này chưa, mình để một ít thời gian nữa là nó sẽ chín. À, để thêm một lúc nữa là được đúng không? Okay. Well, not quite yet ready to be eaten, but I'm ready to get out of here because the smoke is really bad in here. Wow. It is now time to eat bánh tét Tra Vinh style. Bánh tét thường
thường của người dân tộc á, người ta chỉ gói là bánh tét nhân đậu mỡ. Người Việt người ta lại thích có thịt vào đó. Mà trứng vịt muối này lại là đặc trưng của người Hoa. Giống như là tỉnh Trà Vinh có được cả 3 dân tộc là Kinh, Hoa, Khmer. Là không chỉ là ăn ngon mà lại còn có một cái ý nghĩa bản sắc dân tộc rất là hay đúng không nhỉ? Dạ. So far, I've tried 2 different dishes in Tra Vinh, and they were bánh tráng and bánh tét. Now, these dishes are not per se unique to the region because you can find these anywhere in Vietnam. But what is unique about them is the taste. Here, people like things with strong flavor, and it also reflects a part of the culture, a part of their daily cuisine, and that's also my taste as well. I love things with a strong flavor, so I think as much as I enjoyed these 2 dishes, that's how much I'm going to enjoy the rest of this trip in Tra Vinh province. With 65 kilometers of coastal line, Tra Vinh is one of the provinces blessed with delicious seafood. As I head to Tra Vinh southeast, I reach Duyên Hải Coastal District. Local people here earn their living by fishing and drying aqua products. Em ơi, tôm này là mình tôm gì ấy? Tôm bạc biển. Tôm bạc biển à? Thế đang sàng sẩy như này là để làm gì em? Đó, phân loại ra định giá. À, phân loại định giá hả? The smell, this taste of salt in my mouth. I can feel the coastal air all around me. In my quest to get hold of something freshly caught from the sea, I head to Ba Dok Beach to meet them, a local fisherman turned chef. Them makes me buy ingredients nowhere else but right on the sandy beach, where local women are classifying their catch. The beach is the best place to get fresh and cheap seafood. Thế hôm nay mình có khi làm một bữa cá ngát ăn thử xem nào được không anh? What is the most simple way to enjoy fresh fish and vegetables? In the Mekong Delta, just put everything in a pot of water and boil it in a hot pot. So we now have the fish and we have all other ingredients ready. We're now going to cook this dish. Smash them up. One of my favorite smells ever. Tỏi nó vừa vàng mình chế nước vô. Rồi nó nước rồi vừa sôi mình đẩy mang vô dễ dàng. Giờ mình chờ cho nước sôi ạ. Dạ đúng anh. Như thế này mà ở ngoài Hà Nội mà ăn thì là sẽ cực kỳ chua luôn á, không ăn nổi ấy. Mình cho nước đây, mình dạo cái dễ. À xong mình lại dầm xiên ra xong mới lại đổ lại vào. Dạ. Very meticulous. He has to make sure that everything is done in the right way. The soup is now very tangy, so let's balance it with some sugar and salt. This is smelling really good. I like sweet and sour things as well, so I think I'm going to enjoy this dish. Yes, very strong. A lot of flavors in here. Hoa này cũng ăn như là ăn rau bình thường à? Dạ. I never thought I could eat a flower. Very interesting.
It is crunchy, yet the petals up here are also very soft. Em thử một miếng cá nhé. This is the way to enjoy a hot pot, right out of the pot. So good. The Long Khánh Mangrove Forest is about 60 kilometers out of Tra Vinh city, and what I've heard is that this area is famous for an animal that looks like a crab that is called chu in the local language. I don't quite know what it is yet though. Anh ơi, anh cho em hỏi thăm một chút, cái con chu của anh thì nó là con gì ạ? Mà em muốn tìm bắt nó tìm như thế nào? Thì nói chung là nó cũng là có ngoe càng giống cua, nhưng mà hình nó thì nó không giống. Thế muốn tìm bắt nó làm thế nào ạ? Ở đây rất là nhiều nhưng mà cũng phải có tay nghề. À thế ạ, vâng. Ở đây thì có ai biết bắt thì em có thể học được không anh nhỉ? Nếu mà có dịp thì mời mấy anh em chúng ta đi với tôi để mình tìm hiểu cái đặc sản như thế nào. Anh để em cầm giúp cái xô cho. Cái thế chu này thì mình bắt như thế nào? Anh có kỹ thuật gì đặc biệt em phải để ý không? Không, anh thấy thì cũng mình lấy cái đồ này nè, mình đào lên rồi bắt thôi. Có sợ con này nó có càng nó cắp không anh? Như em không biết là thọc vô nó kẹp à. Ui, con này kẹp có đứt tay được không? Thôi đứt chứ. Ui, chảy máu luôn, đứt tay luôn đấy ạ? Ôi dồi ôi. Làm sao mình biết là hang này có hay không ạ? Thì nó có dấu biết đụng rồi nè, nhưng mà chạm được vào nó rồi đấy ạ. À đấy. Này. Oh. Vậy đó. According to Mr. Duan, brackish water crabs or chu often shelter deep in a mud layer around tree roots. Actually, these animals eat tree roots to grow. Being here just makes you really appreciate that you have food, because only here where you understand how hard it is just to get something to eat. I mean, you're risking, losing your finger. That's crazy. Ây da. Đây có nhiều cái rễ cây ấy, chọc vào chân. Này, vàng này. Khoang này anh. Đây anh thử, để em thử đây. Not only is it just dangerous just to catch these crabs, it's also all of these tree roots. You can see it right here. They just poke your feet. It doesn't feel good not having your shoes on right now. Let me tell you, it sucks not being able to see whether there's a crab down here or not, because once you stick your hands down there, then it's all gung-ho from there. You just have to trust your instincts. Thế để anh đi, không? Có không anh? Có đó. Ở đây, nó dưới này. Này, khi cầm tay. Rồi cầm được rồi đó. Nó sẵn nó hở đây, vậy cầm luôn. Ngày nào mà cũng phải đi bắt như thế này chắc em đau tim mà chết quá. Đột quỵ rồi. After experiencing a painstaking job catching crabs in the mangrove forest, I have been given permission by Duan to indulge myself at his house. What is more relaxing than listening to the beautiful melodies of Đơn Ca Tài Tu while waiting for the dish to be cooked?
The dish that's sizzling in with den ca tai tu is crabs sautéed in tamarind. It amazes me that with just simple ingredients, locals here can make mouth and ear enticing food. Hay quá. This is a very unique experience, one that you can only have in the Mekong Delta. And what better way to enjoy this experience than to have the best dish, the most unique local specialty that you can have here, which is the chu sitting right in front of me here. So I am going to enjoy this and enjoy everything. Vô. Chúc sức khỏe các anh ạ.